Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi chơi vườn bách thú, một ngày hạnh phúc ngọt ngào. Một buổi sáng tại Bắc Kinh, ánh nắng dịu nhẹ của mùa xuân tràn ngập khắp thành phố. Sau nhiều tháng bận rộn với lịch trình công việc, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong quyết định dành một ngày trọn vẹn cho con trai. Địa điểm mà cả hai chọn chính là vườn bách thú nổi tiếng của thành phố, nơi có hàng trăm loài động vật từ khắp nơi trên thế giới, từ những chú hươu cao cổ duyên dáng cho đến những chú gấu trúc tinh nghịch. Đây không chỉ là chuyến đi chơi, mà còn là một kỷ niệm gia đình đầy ý nghĩa, đặc biệt trong bối cảnh cả hai đã từng trải qua sóng gió hôn nhân. Triệu Lệ Dĩnh lựa chọn một chiếc áo sơ mi trắng đơn giản, quần jean và giày thể thao, mái tóc buộc gọn gàng phía sau. Dù ăn mặc giản dị, nhưng cô vẫn toát lên vẻ đẹp thanh thoát, dịu dàng vốn có. Phùng Thiệu Phong thì mặc áo thun tối màu cùng quần kaki thoải mái, dáng vẻ như một người cha tận tụy. Anh đội thêm một chiếc mũ lưỡi chai để tránh bị nhận ra quá nhiều. Con trai họ cậu bé hơn 4 tuổi háo hức chạy về phía cổng vườn bách thú, đôi mắt long lanh sáng rực vì niềm vui. Điều khiến nhiều người xúc động là cách cả ba cùng nắm tay nhau. Cậu bé ở giữa, tay trái nắm lấy bàn tay nhỏ nhắn của mẹ, tay phải nắm chặt bàn tay ấm áp của cha. Hình ảnh ấy khiến bất cứ ai tình cờ bắt gặp cũng phải mỉm cười. Trên gương mặt Lệ Dĩnh hiện rõ niềm hạnh phúc, cô thỉnh thoảng cúi xuống trò chuyện với con, chỉnh lại mũ cho bé, lau mồ hôi trên trán. Phùng Thiệu Phong thì luôn quan sát xung quanh, vừa bảo vệ vợ con vừa kiên nhẫn giải thích cho con trai về từng loài vật khi đi qua. Khi đến khu nuôi gấu trúc, con trai reo lên thích thú. Bố ơi, mẹ ơi, nhìn kìa, nó đang ăn trúc. Cậu bé hào hứng chỉ tay. Lệ Dĩnh cúi xuống, ôm lấy vai con và mỉm cười. Đúng rồi con, gấu trúc rất thích ăn măng tre. Phong tiếp lời, giọng trầm ấm. Con có biết vì sao chúng có hai màu lông đen trắng không? Đó là cách để chúng ngụy trang trong tự nhiên. Cậu bé mở to mắt ngạc nhiên, vỗ tay, con thích gấu trúc nhất. Khoảnh khắc ấy, gia đình nhỏ ba người trở nên hoàn hảo, chẳng khác gì bức tranh bình yên. Khi đến khu vực nuôi sư tử, cậu bé có chút sợ hãi, nắm chặt tay mẹ. Lệ Dĩnh dịu dàng trấn an, đừng lo, con, có hàng rào bảo vệ rồi, chúng ta chỉ ngắm thôi. Phùng Thiệu Phong cúi xuống, bế con lên cao hơn để bé nhìn rõ. Anh khẽ nói, sư tử là vua của muôn loài, mạnh mẽ và dũng cảm. Nhưng con không cần sợ, vì bố mẹ luôn ở đây. Đôi mắt Lệ Dĩnh ánh lên sự xúc động, đã lâu lắm rồi, cô mới nghe anh nói những lời đầy trách nhiệm và ấm áp như vậy. Những trò chơi bên trong vườn bách thú. Sau khi nghỉ ngơi ăn trưa, con trai nằng nặc đòi bố mẹ đưa đến khu vui chơi dành cho trẻ nhỏ. Khu này được thiết kế với cầu trượt, vòng quay ngựa gỗ và cả khu nhà bóng đầy màu sắc. Cậu bé cười vang trên cầu trượt, Lệ Dĩnh ngồi ở cuối cầu trượt, giang tay đón con. Mỗi lần trượt xuống, bé ôm chầm lấy mẹ rồi lại chạy đi. Tiếng cười lanh lảnh của bé khiến những người xung quanh cũng phải bật cười hạnh phúc. Phùng Thiệu Phong đóng vai ngựa cưỡi, con trai trèo lên lưng bố, hét lớn, con là hoàng tử, bố là ngựa. Phong cười lớn, vừa chạy vòng quanh vừa giả tiếng hí. Hình ảnh ấy khiến Lệ Dĩnh phải đưa điện thoại ra quay lại, ánh mắt cô đầy tự hào. Khoảnh khắc ba người hòa mình vào niềm vui trẻ thơ ấy, tất cả những rào cản vô hình về quá khứ, về chia ly, dường như tan biến hoàn toàn. Khi đi qua hồ nước trong xanh, đàn thiên nga trắng đang bơi lội, con trai reo lên, mẹ ơi, con muốn cho chúng ăn. Lệ Dĩnh liếc nhìn xung quanh, sau đó đồng ý. Cô đưa cho bé một túi hạt nhỏ mà nhân viên bán. Bé ngồi xổm bên hồ, ném từng hạt xuống nước, những con thiên nga bơi đến gần, tạo nên cảnh tượng đẹp như tranh. Phong đứng phía sau, đặt tay nhẹ lên vai Lệ Dĩnh, nói khẽ, em nhớ không, hồi trước khi quay phim ở Hàng Châu, mình cũng từng ngắm thiên nga thế này. Lệ Dĩnh khựng lại một chút, rồi khẽ gật đầu. Trong đôi mắt cô có một thoáng bồi hồi, như thể ký ức xưa ùa về. Dù đã cố gắng giữ kín, nhưng vẫn có vài người hâm mộ nhận ra họ. Một số âm thầm chụp ảnh, số khác thì chỉ mỉm cười, tôn trọng sự riêng tư. Một fan may mắn còn kể lại, tôi thấy họ cùng nhau đi mua kem cho con trai. Phùng Thiệu Phong đứng chờ, còn Triệu Lệ Dĩnh thì lau tay cho bé, nhìn dịu dàng lắm. Thật sự giống như một gia đình hạnh phúc bình thường. Chính những lời kể chân thực ấy, khi lan truyền trên mạng xã hội, càng làm dư luận dậy sóng. Một số tờ báo giải trí bình luận, tờ Sina, chuyến đi vườn bách thú lần này không chỉ đơn thuần là dắt con đi chơi, mà còn hé lộ sự hòa hợp trong mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Họ tuy đã ly hôn, nhưng vẫn duy trì tình cảm gắn bó vì con. NTA, điều công chúng quan tâm không chỉ là tình cảm cá nhân, mà còn là sự trưởng thành, trách nhiệm của cả hai khi làm cha mẹ. Rõ ràng, đang cố gắng cho con một tuổi thơ đầy đủ nhất. Weibo hot search, hashtag thăng Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong vườn bách thú đạt hàng trăm triệu lượt xem, khiến chủ đề này trở thành tâm điểm của làng giải trí. Không chỉ fan của riêng hai người, mà cả cộng đồng mạng rộng lớn đều xúc động. Nhiều bình luận để lại, thấy họ bên con, tôi tin tình yêu vẫn còn. Có những gia đình ly hôn nhưng tình nghĩa tan biến, nhưng với họ, tình
tình yêu dành cho con lại gắn kết lại tất cả. Mong họ tái hôn, không phải vì chúng ta muốn, mà vì con trai xứng đáng có một mái ấm đủ đầy. Trời về chiều, cậu bé mệt mỏi sau một ngày vui chơi, ngủ gục trên vai bố. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng bế con, từng bước chậm rãi. Triệu Lệ Dĩnh đi bên cạnh, ánh mắt dịu dàng nhìn chồng cũ, dường như trong lòng dấy lên cảm giác khó tả. Ánh nắng hoàng hôn buông xuống, bao phủ cả ba bằng thứ ánh sáng vàng óng dịu dàng. Hình ảnh ấy tựa như một thước phim điện ảnh ấm áp, bình yên và chứa chan hy vọng. Khi trở về, cả hai chọn im lặng, không lên tiếng trước truyền thông. Nhưng chính sự im lặng ấy lại càng làm dấy lên nhiều suy đoán. Có phải họ đang dần tái hợp, hay chỉ đơn thuần là vì con trai mà cùng nhau xuất hiện? Tình cảm cũ liệu có còn nguyên vẹn sau bao sóng gió? Dù chưa có câu trả lời, nhưng trong lòng công chúng, câu chuyện ấy đã gieo một hạt mầm của niềm tin. Chuyến đi vườn bách thú tưởng chừng đơn giản, nhưng lại trở thành cột mốc đặc biệt. Nó không chỉ đem đến tiếng cười cho con trai, mà còn đánh thức ký ức và tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong. Cư dân mạng vẫn không ngừng kêu gọi hãy tái hôn đi, vì các bạn vốn thuộc về nhau. Và có lẽ, trong trái tim của cả hai cũng đang le lói một niềm hy vọng cho ngày mai một mái ấm trọn vẹn, nơi con trai lớn lên trong tình yêu thương của cả bố lẫn mẹ. Sau khi tham quan, cả ba cùng ngồi xuống một khu vực ăn uống trong vườn bách thú. Lệ Dĩnh cẩn thận mở hộp cơm đã chuẩn bị sẵn, cơm cuộn, trái cây tươi và vài món ăn nhẹ mà con trai yêu thích. Phong Ân cần rót nước cho cả hai mẹ con, đôi lúc gắp thức ăn cho Lệ Dĩnh. Khoảnh khắc giản dị ấy lại khiến cư dân mạng khi hình ảnh bị rò rỉ phải thốt lên. Đây chính là gia đình mà ai cũng ao ước. Ngay sau khi loạt ảnh gia đình ba người được chia sẻ, cư dân mạng lập tức tạo hashtag thăng Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong đưa con đi chơi. Chỉ trong vòng 24 giờ, hàng triệu lượt bình luận tràn ngập xin hãy tái hôn đi. Hình ảnh này quá ngọt ngào rồi, vì con trai, họ chắc chắn vẫn còn tình cảm với nhau. Một ngày thường thôi, nhưng lại là giấc mơ của biết bao người. Nhiều tờ báo lớn cũng phân tích rằng, chuyến đi này không đơn thuần là đưa con đi chơi, mà còn ẩn chứa ý nghĩa sâu xa về mối quan hệ của họ trong hiện tại. Đối với cậu bé, chuyến đi vườn bách thú không chỉ là niềm vui trẻ thơ, mà còn là kỷ niệm gia đình quý giá. Trong ánh mắt con, bố mẹ đang hòa hợp, cùng nhau chăm sóc và yêu thương bé. Các chuyên gia tâm lý cũng cho rằng, những trải nghiệm gia đình thế này rất quan trọng, giúp trẻ cảm nhận được tình yêu thương, sự an toàn và niềm tin vào hạnh phúc. Khi con trai mệt và ngủ gục trên vai, Lệ Dĩnh và Phong bước chậm lại. Trong ánh nắng chiều, họ nhìn nhau, ánh mắt lấp lánh bao điều chưa nói. Có lẽ, cả hai đều cảm thấy, tình yêu chưa bao giờ hoàn toàn biến mất. Dù đã từng chia xa, nhưng giây phút cùng nhau chăm sóc con vẫn đánh thức ký ức và tình cảm sâu đậm. Chuyến đi kết thúc, nhưng dư âm của nó vẫn đọng lại. Hình ảnh cả ba tay trong tay rời khỏi vườn bách thú, gương mặt ai cũng rạng rỡ, trở thành đề tài được bàn tán khắp nơi. Liệu đây chỉ là một kỷ niệm gia đình thoáng qua, hay là bước khởi đầu cho một chương mới? Không ai biết chắc, nhưng với hàng triệu trái tim hâm mộ, họ đều mong một ngày nào đó Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ thật sự quay lại bên nhau để con trai có một mái ấm trọn vẹn.